Xin chào anh chị, với số tiền 200 triệu lệch nhau, một chiếc xe bên trái của quý anh chị là XC60 phiên bản Recharge với giá bán 2 tỷ 890 triệu. Và chiếc xe kế bên phải quý anh chị đó là V60 Cross Country được nhập khẩu nguyên chiếc tại Thụy Điển với giá bán là 2 tỷ 690. Thì hai chiếc xe này lệch nhau 200 triệu thì nó có những cái điểm gì khác biệt? Thì Khanh xin mời quý anh chị theo dõi trong video này nha. Thì đầu tiên là nguồn gốc nhập khẩu. Thì XC60 được nhập khẩu nguyên chiếc tại Malaysia thì nó sẽ được ưu đãi thuế suất hơn là cái xe V60 Cross Country được nhập khẩu nguyên chiếc tại Thụy Điển. Đây là dòng V60. Còn về mã lực thì V60 được sử dụng động cơ là B5 250 mã có hybrid. Còn đối với XC60 phiên bản Recharge thì nó cũng là hybrid, nhưng ở điểm đặc biệt là chiếc xe này là hybrid cắm sạc. Và khi mà nó cắm sạc thì nó sẽ đi được quãng đường là gần 87 km. Chúng ta cắm sạc tại nhà không cần phải chạm sạc nha. Chúng ta cắm sạc là đi được 87 km thuần điện và vận tốc không bị giới hạn. Thì Recharge nó là một giải pháp giúp cho quý anh chị sử dụng một chiếc xe xăng tiện dụng giống như một chiếc xe điện, không bị phụ thuộc cho hạ tầng và chúng ta muốn đi bất kỳ nơi nào đều được. Về công suất thì đối với động cơ Recharge nó sẽ có công suất là 462 mã lực, trong khi đó là V60 thì nó chỉ có 250 mã lực ở động cơ B5 hybrid thôi. Recharge cũng là một động cơ hybrid nhưng mà nó gọi là hybrid cắm sạc. Rồi, đây phần đầu xe thì về công nghệ phần đầu xe nó đều có những cái tính năng Pilot Assist, tức là vào cua buông tay ra thì nó có thể đánh lái. Ở tất cả các xe Volvo đều có tính năng này. Và tính năng Pilot Assist nếu quý anh chị mua ở những thị trường châu Âu và Mỹ thì chúng ta phải trả một cái chi phí rơi vô khoảng 2.000 đô. Nhưng ở Việt Nam thì gói Pilot Assist là quý anh chị không phải mất tiền, chúng ta được trang bị sẵn và tiêu chuẩn trên chiếc xe. Thì mỗi thị trường thì nó sẽ có những cái gói phần mềm riêng. Riêng ở Việt Nam thì Pilot Assist quý anh chị không cần phải trả tiền thêm. Rồi về phần đèn, đây là phần đèn nha. Phần đèn thì với kiểu đèn búa tho thì cả hai đều giống nhau, nhưng cả hai nó sẽ mang công nghệ khác nhau. Đối với XC60 phần đèn của nó là full LED và nó sẽ tự động pha code. Tự động pha code và tự động tắt cụp xuống khi mà gặp người đối diện, vật đối diện và đi phía sau xe để chống chói mắt. Còn ở V60 thì nó cũng là đèn thích ứng nhưng mà nó cao cấp hơn, là nó sẽ tắt vùng tối. Đèn nó sẽ chạy qua chạy lại, nó tắt vùng tối. Còn ở XC60 thì nó chỉ có và pha tự động thôi. Quý anh chị lưu ý là hai công nghệ đèn này hoàn toàn khác nhau. Rồi, về lưới tản nhiệt và logo thì cả hai nó đều giống nhau, nhưng mà logo của V60 thì nó nhìn nó trẻ trung hơn. Thì nó cũng là dạng thác đổ và nó có những cái điểm nhấn dạng chấm chrome, trong khi đó ở XC60 phiên bản Prime này thì nó là dạng thác đổ thôi. Đối với phiên bản Recharge thì đèn mở rộng góc chiếu nó sẽ không có, do phía dưới nó bố trí dạng pin, cái sàn nó là pin. Còn cái V60 thì nó sẽ có đèn mở rộng góc chiếu ở phía dưới. Rồi, tiếp đến thì chúng ta sẽ đi đến phần mâm xe. Ở mâm xe V60 thì nó sử dụng vỏ là 235-45 R19 của Continental. Còn ở XC60 thì nó sẽ sử dụng là vỏ Pirelli 235-55 R19. Đây. Thì với kiểu mâm và kích thước vỏ của XC60 thì nó sẽ thiên về đi địa hình, tức là vỏ nó sẽ dày hơn. Cũng là mâm 19, cũng là 235. Nhưng mà độ dày của thanh lớp thì XC60 nó cao hơn để nó đi địa hình tốt.
Nhưng mà đổi lại thì chạy mà về độ đầm chắc á, thì XC60 không thể nào mà bằng V60 Cross Country được. V60 Cross Country là một chiếc xe để có thể đi địa hình tốt hơn, đi địa hình cũng tốt, mà đi đường phẳng cũng tốt, và nó sẽ không bị lắc và chao. Bởi vì lý do này thành ra là ở châu Âu á, thì V60 Cross Country nó được chuộng hơn. Những cái người châu Âu thì họ đi tốc độ cao và họ rất là thực dụng. Cái đó thì chúng ta sẽ đi đến phần gương hậu. Thì gương hậu của chiếc này đều giống nhau chức năng. Hai chiếc này đều giống nhau chức năng. Nó sẽ có là camera 360 nè, sấy mặt gương nè, chống chói mặt gương nè, cảnh báo điểm mù chủ động nè. Đó. Rồi về phần kiến của V60 thì nó sẽ là kiến 2 lớp, còn kiến của XC60 thì nó là kiến 1 lớp. Đó. Về tay nắm cửa thì giống nhau hoàn toàn, tay nắm cửa giống nhau hoàn toàn luôn. Về chiều dài thì cái V60 nó sẽ dài hơn. Rồi bây giờ chúng ta đi đến phần đuôi xe. Khanh đứng cao lên một tí để cho quý anh chị có thể coi. Cả hai đều sử dụng cửa sổ trời toàn cảnh. Đó. Ở XC60 thì cái phần đuôi xe chúng ta sẽ có một cái logo là T8 Recharge ở vị trí này. Còn ở V60 thì nó sẽ có động cơ là B5 giống như Khanh chia sẻ. B5 thì nó là 250 mã thôi. Đối với cái cách thiết kế của cái V60 thì quý anh chị sẽ nhìn thấy là cái phần đuôi xe nó sẽ cao giống như cái XC60 này. Đó, cái phần đuôi xe nó sẽ cao. Cái phần cốp xe thì chúng ta sẽ dễ dàng lấy đồ ở phía trong cốp. Nhưng ở cái V60 thì cái phần cốp xe nó sẽ sâu hơn, bởi vì nó lai với chiếc xe sedan, thành ra nó sẽ sâu hơn. Đó, sâu và cao, thành ra là cái khoang hành khách, cái khoang chứa đồ phía sau á, sẽ to hơn XC60 này. XC60 thì nó sẽ cao thôi, nhưng mà nó sẽ ngắn hơn. Đó là sự khác nhau giữa hai chiếc xe này ở cái phần khoang cốp sau. Khi mà chúng ta nhìn bên ngoài, quý anh chị cũng có thể nhìn thấy được là ở phần kiến nè, ở phần kiến ở sau này nè. Đó. Thì cái V á, nó sẽ dài hơn. Thì khi mà quý anh chị nhìn thấy phần kiến thì chúng ta biết được là cái khoang phía sau nó sẽ to và rộng hơn rồi. Rồi bây giờ Khanh sẽ mời quý anh chị tiến đến phần bên trong. Thì cả hai xe nó đều giống nhau. Chiếc xe nó mới vừa về, thành ra còn đầy đủ những cái siêu, mới vừa lột cái áo bên ngoài thôi. Một chiếc xe châu Âu đi về thì nó sẽ có một cái lớp áo nè. Đây là lớp áo nè. Bên Khanh đã lột cái phần trên thân để kiểm tra nước sơn rồi. Còn cái nắp capo thì chưa lột thôi. Ở bên trong thì cả hai xe bố trí giống nhau hoàn toàn. Từ vô lăng cho tới cần số, rồi cho tới chất liệu ghế, chức năng chỉnh ghế giống nhau hoàn toàn. Đây là XC60 ở phần ghế trước nha, giống nhau hoàn toàn. Chức năng mọi thứ giống nhau hoàn toàn, hiển thị kính lái luôn cũng giống nhau hoàn toàn. Loa Power Iken cũng giống nhau hoàn toàn. Đây. Đó, V60. Đó. Đó. Đây, số và lê. Chức năng trên ghế làm mát và sấy cũng giống nhau. Rồi bây giờ Khanh sẽ chia sẻ cho nhà mình sự khác biệt ở hàng ghế sau nha. Quý anh chị sẽ thấy cái phần kiến nè. Chúng ta nhìn vào cái phần kiến, cái khuôn kiến sau nè, thì cái V nó sẽ dài hơn SC. V nó dài hơn SC. Đó, thì điều này
sẽ nói lên là cái hàng ghế thứ hai của cái V ngồi thoải mái hơn. Và quý anh chị cũng có thể nhìn thấy được đó là cái phần cửa và bánh xe sau. Đó. Thì cái phần bánh xe sau nó sẽ là cái phần cửa nó sẽ ăn vào phần bánh xe sau. Thì điều này là người ngồi sau sẽ gần cái bánh xe hơn và ngồi sát bánh xe. Trong khi đó cái V quý anh chị sẽ nhìn thấy cửa nè. Đó, chúng ta ngồi trước bánh xe. Thì điều này sẽ nói lên là cái khoang của người ngồi sau ở chiếc V nó sẽ rộng rãi và thoải mái hơn rất là nhiều. Rồi bây giờ Khanh sẽ mở ra nha. Quý anh chị sẽ nhìn thấy đầu tiên là tư thế ngồi. Thì ở cái chiếc xe V này, tư thế ngồi cái lưng ghế của chúng ta sẽ ngã hơn so với lại cái chiếc XC60. V60 cái lưng ghế ngã hơn nè. Rồi cái nữa là cái bàn ngồi của chúng ta đó thì nó sẽ dài hơn rất là nhiều. Khoảng để chân của chúng ta cũng rộng hơn. Còn các chức năng khác từ điều hòa 4 vùng độc lập, loa ở phía sau thì giống nhau hoàn toàn. Cổng sạc cũng giống nhau hoàn toàn. Chỉ khác nhau về cái ghế ở cái V ngồi thoải mái hơn rất là nhiều. Ở trong đây chúng ta có thể nhìn cửa sổ trời toàn cảnh ở phía trên. Đó. Điểm mạnh của V đó là sự ngồi rộng rãi và khoang hành lý rộng rãi, nhưng mà vẫn là một chiếc xe gầm cao. Đó là điểm mạnh của những chiếc V. Rồi, bây giờ Khanh mời quý anh chị nhìn vào cái chiếc XC. Thì như ban đầu Khanh chia sẻ là cái ghế của chúng ta sẽ, quý anh chị sẽ thấy không ạ? Chúng ta ngồi sát ở cái bánh xe. Đây, ngồi sát cái bánh xe. Đó. Thì như vậy cái lưng ghế của chúng ta sẽ là lưng ghế đứng hơn. Rồi cái bàn ngồi của chúng ta sẽ là bàn ngồi ngắn hơn. Đó. Rồi. Ở cái xe Recharge thì nó sẽ thua một tí ở phần cửa gió phía sau. Thì Recharge nó sẽ không có cửa gió chắn giữa, mà nó chỉ có cửa gió ngay trụ B thôi. Đó. Thì ở cái V nó cũng có cửa gió ngay trụ B và nó sẽ có thêm cửa gió ngay chắn giữa. Tại do vị trí này là cái sàn của nó bố trí pin, thành ra nó không có bố trí cửa gió ngay vị trí này được. Đó. Rồi một chiếc xe 2 tỷ 690 và một chiếc xe công suất mạnh hơn, linh hoạt hơn với công suất là 462 mã lực. Thì quý anh chị chọn chiếc xe nào? Mỗi chiếc xe đều có điểm mạnh và ưu thế riêng. Thì mong rằng qua cái video này thì Khanh sẽ gợi ý cho mình được một cái mẫu xe, cũng giống như là nhà mình là chọn lựa được một cái gợi ý là một cái dòng rộng rãi, đa dụng, nhập khẩu châu Âu, thay vì một cái dòng xe là gầm cao, linh hoạt đi trong phố. Mọi chi tiết thì Khanh sẽ giải đáp thêm cho quý anh chị qua số điện thoại 0856 131313. Xin chào và xin hẹn gặp lại ở nhiều video sau nhé.